trội. striking, Nổi bật, nổi trội. striking, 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 Sự trào phúng, sự trầm biếm. satire, Sự trào phúng, sự trầm biếm. satire, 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 Thuộc thể loại trào phúng. satiric, Thuộc thể loại trào phúng. satiric, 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 Tính chất độc đáo, tính chất sáng tạo. originality, Tính chất độc đáo, tính chất sáng tạo. originality, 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 Quan điểm, cách nhìn, góc nhìn. perspective, Quan điểm, cách nhìn, góc nhìn. perspective, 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 Triết lý, philosophy, triết lý. philosophy, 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 Sự nhận thức, nhận ra. realization, Sự nhận thức, nhận ra. realization, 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 Tính tự mãn, complacence, tính tự mãn. complacence, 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 Không nghi ngờ, unquestioningly, không nghi ngờ. unquestioningly, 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 Tinh thần hiệp sĩ, phong cách hiệp sĩ. chivalry, Tinh thần hiệp sĩ, phong cách hiệp sĩ. chivalry, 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 Lố bịch, absurd, lố bịch. absurd, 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 Tán thành, ủng hộ. advocate, Tán thành, ủng hộ. advocate, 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 Kịch hóa, dramatize, kịch hóa. dramatize, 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 Nhạo báng, giễu cợt, ai, cái gì. ridicule, Nhạo báng, giễu cợt, ai, cái gì. ridicule, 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 Thái độ tự cao, sự đòi hỏi. pretension, Thái độ tự cao, sự đòi hỏi. pretension, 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 Phản đối làm cái gì, phản đối điều gì. object to, Phản đối làm cái gì, phản đối điều gì. object to, object to, object to, Sự thể hiện, expression, sự thể hiện. expression, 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 Có tính thẩm mỹ, aesthetically, có tính thẩm mỹ. aesthetically, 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 Có tính thuần khiết, lành mạnh. wholesome, Có tính thuần khiết, lành mạnh. wholesome, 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 Có đạo đức, hợp luân thường đạo lý. ethically, Có đạo đức, hợp luân thường đạo lý. ethically, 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 Có tính răn dạy, instructive, có tính răn dạy. instructive, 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 Sự ảo tưởng, illusion, sự ảo tưởng. illusion, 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 Sự bất kính, tính ngông nghênh. irreverence, Sự bất kính, tính ngông nghênh. irreverence, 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 Tuyển lựa, tranh giành. scramble, Tuyển lựa, tranh giành. scramble, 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 Không hợp nhau, phi lý. incongruous, Không hợp nhau, phi lý. incongruous, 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 Sự sắp đặt cạnh nhau, juxtaposition, sự sắp đặt cạnh nhau. juxtaposition, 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 Trừu tượng, khó hiểu. abstract, Trừu tượng, khó hiểu. abstract, abstract,
Abstract. Lời nói vô vị, tẻ nhạt. Platitude. Lời nói vô vị, tẻ nhạt. Platitude. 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 Abstract. Lời nói vô vị, tẻ nhạt. Platitude. Lời nói vô vị, tẻ nhạt. Platitude. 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 Sự kích thích. Stimulus. Sự kích thích. Stimulus. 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 Bất kính, thiếu tôn kính, ngông nghênh. Irreverent. Bất kính, thiếu tôn kính, ngông nghênh. Irreverent. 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 Đạo đức hóa. Moralize. Đạo đức hóa. Moralize. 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 Thúc đẩy. Prod. Thúc đẩy. Prod. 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 Tỏ ra cao ngạo, giả tạo. Sanctimonious. Tỏ ra cao ngạo, giả tạo. Sanctimonious. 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 Xến sẩm, ủy mị. Sentimental. Xến sẩm, ủy mị. Sentimental. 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 Giống với. Resemble. Giống với. Resemble. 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 Gán cho. Attribute to. Gán cho. Attribute to. Attribute to. Attribute to. Nổi lên, hiện ra. Emerge. Nổi lên, hiện ra. Emerge. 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 Một cách nổi bật, xuất chúng. Exceptionally. Một cách nổi bật, xuất chúng. Exceptionally. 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 Phơi bày, chỉ ra. Expose. Phơi bày, chỉ ra. Expose. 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 Đề ra, hình thành lên. Formulate. Đề ra, hình thành lên. Formulate. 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 Bóp méo, xuyên tạc. Distort. Bóp méo, xuyên tạc. Distort. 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 Track 8. Đặc điểm nổi bật nhất. The most striking quality. Đặc điểm nổi bật nhất. The most striking quality. The most striking quality. The most striking quality. Những ý tưởng ban đầu. Original ideas. Những ý tưởng ban đầu. Original ideas. Original ideas. Original ideas. Theo một dạng mới. In a new form. Theo một dạng mới. In a new form. In a new form. In a new form. Những triết lý mới. New philosophies. Những triết lý mới. New philosophies. New philosophies. New philosophies. Từ một góc nhìn. From a perspective. Từ một góc nhìn. From a perspective. From a perspective. From a perspective. Có vẻ ngớ ngẩn. Seem foolish. Có vẻ ngớ ngẩn. Seem foolish. Seem foolish. Seem foolish. Rất nhiều trong số những giá trị. Many of the values. Rất nhiều trong số những giá trị. Many of the values. Many of the values. Many of the values. Sai. False. Sai. False. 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 Chế nhạo. Ridicules. Chế nhạo. Ridicules. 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 Kịch hóa. Dramatizes. Kịch hóa. Dramatizes. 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 Không ý tưởng nào trong số này. None of these ideas. Không ý tưởng nào trong số này. None of these ideas. None of these ideas. None of these ideas. Đã phản đối.
Objected to. Đã phản đối. Objected to. Objected to. Objected to. Khoa học thuần túy. Pure science. Khoa học thuần túy. Pure science. Pure science. Pure science. Nạn đói. Famine. Nạn đói. Famine. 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 Phổ biến. Popular. Phổ biến. Popular. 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 Thú vị. Interesting. Thú vị. Interesting. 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 Có tính giải trí. Entertaining. Có tính giải trí. Entertaining. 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 Các tác phẩm nghệ thuật. Works of art. Các tác phẩm nghệ thuật. Works of art. Works of art. Works of art. Có tính dân dạy về đạo đức. Ethically instructive. Có tính dân dạy về đạo đức. Ethically instructive. Ethically instructive. Ethically instructive. Có tính kích thích. Stimulating. Có tính kích thích. Stimulating. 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 Những quan điểm cũ. Second-hand opinions. Những quan điểm cũ. Second-hand opinions. Second-hand opinions. Second-hand opinions. Sắp xếp lại các góc nhìn. Rearranges perspectives. Sắp xếp lại các góc nhìn. Rearranges perspectives. Rearranges perspectives. Rearranges perspectives. Theo một cách diễn đạt mang tính cá nhân. In a personal idiom. Theo một cách diễn đạt mang tính cá nhân. In a personal idiom. In a personal idiom. In a personal idiom. Có nhu cầu dành cho nó. There is need for it. Có nhu cầu dành cho nó. There is need for it. There is need for it. There is need for it. Một sự kích thích mới mẻ. A refreshing stimulus. Một sự kích thích mới mẻ. A refreshing stimulus. A refreshing stimulus. A refreshing stimulus. Triết lý ngu xuẩn. Foolish philosophy. Triết lý ngu xuẩn. Foolish philosophy. Foolish philosophy. Foolish philosophy. Một sự nhận thức về sự thật. An awareness of truth. Một sự nhận thức về sự thật. An awareness of truth. An awareness of truth. An awareness of truth. Nhân danh sự thật. On behalf of truth. Nhân danh sự thật. On behalf of truth. On behalf of truth. On behalf of truth. Nhắc nhở con người. Remind people. Nhắc nhở con người. Remind people. Remind people. Remind people. Truyền thông đại chúng. Popular media. Truyền thông đại chúng. Popular media. Popular media. Popular media. Chỉ đúng một phần. Only partially true. Chỉ đúng một phần. Only partially true. Only partially true. Only partially true. Hình ảnh thường thấy của nó. The popular image of it. Hình ảnh thường thấy của nó. The popular image of it. The popular image of it. The popular image of it. Gán cho họ. Attribute to them. Gán cho họ. Attribute to them. Attribute to them. Attribute to them. Những công dân bình thường. Ordinary citizens. Những công dân bình thường. Ordinary citizens. Ordinary citizens. Ordinary citizens. Biết những điều này. Know these things. Biết những điều này. Know these things. Know these things. Know these things. Có xu hướng quên mất chúng. Tend to forget them. Có xu hướng quên mất chúng. Tend to forget them. Tend to forget them. Tend to forget them. Được diễn đạt. Expressed. Được diễn đạt. Expressed. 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 Track 9. Chạy dọc theo hầu hết chiều dài của. Run almost the length of. Chạy dọc theo hầu hết chiều dài của. Run almost the length of.
Run almost the length of. Run almost the length of. Nằm trên, trải dài trên. Lie. Nằm trên, trải dài trên. Lie. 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 Thuộc phương Nam. Southern. Thuộc phương Nam. Southern. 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 Khu vực. Area. Khu vực. Area. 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 Tuyệt vời. Wonderful. Tuyệt vời. Wonderful. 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 Hấp dẫn, thu hút. Attractive. Hấp dẫn, thu hút. Attractive. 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 Cho phép ai làm gì? Allow somebody to do something. Cho phép ai làm gì? Allow somebody to do something. Allow somebody to do something. Allow somebody to do something. Người dân. Resident. Người dân. Resident. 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 Trượt tuyết. Ski. Trượt tuyết. Ski. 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 Sườn dốc. Slope. Sườn dốc. Slope. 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 Tàu chở khách. Passenger train. Tàu chở khách. Passenger train. Passenger train. Passenger train. Vẫn thường làm gì trong quá khứ? Đã từng làm gì? Used to do something. Vẫn thường làm gì trong quá khứ? Đã từng làm gì? Used to do something. Used to do something. Used to do something. Khởi hành. Set off. Khởi hành. Set off. Set off. Set off. Xuyên lục địa. Cross continent. Xuyên lục. Cross continent. Cross continent. Chuyến đi, hành trình. Ride. Chuyến đi, hành trình. Ride. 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 Chuyến phiêu lưu, mạo hiểm. Adventure. Chuyến phiêu lưu, mạo hiểm. Adventure. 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 Trên tàu. On board. Trên tàu. On board. On board. On board. Phong cảnh. Scenery. Phong cảnh. Scenery. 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 Track 9. Run almost the length of. Chạy dọc theo hầu hết chiều dài của. Run almost the length of. Run almost the length of. Run almost the length of. Một vài trăm dặm. A few hundred miles. Một vài trăm dặm. A few hundred miles. A few hundred miles. A few hundred miles. Các vùng thuộc phương Nam. Southern areas. Các vùng thuộc phương Nam. Southern areas. Southern areas. Southern areas. Nhỏ hơn so với. Smaller than. Nhỏ hơn so với. Smaller than. Smaller than. Smaller than. Không kém phần tuyệt vời. No less wonderful. Không kém phần tuyệt vời. No less wonderful. No less wonderful. No less wonderful. Nhiều con đường. Many roads. Nhiều con đường. Many roads. Many roads. Many roads. Cách tốt nhất. The best way. Cách tốt nhất. The best way. The best way. The best way. Trên dãy núi. In the mountains. Trên dãy núi. In the mountains. In the mountains. In the mountains. Trượt trên những sườn dốc. Ski on slopes. Trượt trên những sườn dốc. Ski on slopes. Ski on slopes. Ski on slopes. Trung tâm thành phố. The city center. Trung tâm thành phố. The city center. The city center. The city center. Đã từng được khởi hành. Used to set off. Đã từng được khởi hành.
Used to set off. Used to set off. Used to set off. Tuyến đường sắt xuyên lục địa này. The cross-continent railway. Tuyến đường sắt xuyên lục địa này. The cross-continent railway. The cross-continent railway. The cross-continent railway. Một chuyến phiêu lưu tuyệt vời. A great adventure. Một chuyến phiêu lưu tuyệt vời. A great adventure. A great adventure. A great adventure. Trên khoang tàu. On board. Trên khoang tàu. On board. On board. On board. Phong cảnh đẹp nhất. The best scenery. Phong cảnh đẹp nhất. The best scenery. The best scenery. The best scenery.